Chào các bạn, hôm nay Biết Nhà Cô Mỹ sẽ hướng dẫn cho các bạn làm món ba chỉ chay chiên giòn ăn kèm với bánh hỏi và rau sống nha. Nào, bây giờ chúng ta cùng bắt đầu. Để làm món ba chỉ chay chiên giòn ăn kèm với bánh hỏi và rau sống, chúng ta cần những nguyên liệu sau: củ hành phi, ớt băm nhuyễn, tiêu xay, đường cát trắng, một ít rong biển, hạt nêm nấm hương, tỏi băm nhuyễn, 30g bột gạo, 150g bột năng, một ít hành lá sắc nhuyễn, dầu màu điều, muối, dầu ăn, 400g nước, bánh mì, 150g sườn non chay ngâm nước cho mềm, vắt ráo, bánh hỏi và rau sống. Đầu tiên chúng ta sẽ ướp sườn non chay với 1 muỗng cà phê hạt nêm nấm hương, 1 muỗng cà phê đường cát, nửa muỗng cà phê tiêu xay, nửa muỗng cà phê tỏi băm nhuyễn và một ít dầu hào chay pha với bột ngũ vị hương cho thơm. Sau đó trộn đều hỗn hợp cho gia vị thấm đều vào trong từng miếng sườn non này. Bước kế tiếp, chúng ta dùng một cái nồi cho 150g bột năng, 30g bột gạo, nửa muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê hạt nêm nấm hương, 1/3 muỗng cà phê muối, 400g nước, đổ vô nồi và khuấy đều hỗn hợp. Đặt nồi lên trên bếp, chỉnh nhiệt độ nóng vừa. Khuấy đều tay cho đến khi hỗn hợp bốc khói và hơi sánh nhẹ thì tắt bếp. Mang xuống, khuấy tiếp cho bột sệt lại và mịn là được. Cô dùng khuôn 20cm. Cho dầu quét đều đáy khuôn và thành khuôn. Bánh mì các bạn cắt khúc rọc một đường theo chiều dọc bằng với cạnh của khuôn. Tách rộng bề ngang của ổ bánh mì, sau đó cho vào khuôn, đè sát xuống đáy khuôn. Nối thêm một miếng bánh mì cho kín khuôn. Sau đó chia bột đã khuấy thành 2 phần. Một phần cho vào trét đều lên lớp bánh mì, lót dưới đáy khuôn. Sau đó đặt những miếng sườn non lên trên và dùng tay đè mạnh xuống để bột được dính chặt vào những miếng sườn non. Cho phần bột còn lại lên trên quét đều. Tiếp tục đặt những miếng sườn non còn lại đặt kế tiếp sát, và chú ý trong quá trình thực hiện các bạn nên đè chặt tay để miếng sườn non không bị bong tróc ra. Dùng sửng hấp ba chỉ chay trong 30 phút. Khoảng 10 phút thì ta dỡ nắp ra, vũ nước đọng lại trên nắp. Sau đó đậy kín lại và hấp tiếp. Sau khi hấp xong 30 phút, các bạn tắt bếp, mang khuôn ra ngoài, để hơi nguội rồi cho vào tủ lạnh cho nguội hẳn. Tiếp theo cô sẽ hướng dẫn các bạn làm nước mắm chay. Các bạn dùng một cái nồi cho 150g nước vô nồi. Cho tiếp 30g đường cát, 1 muỗng cà phê muối, 5g nước tương, khoảng 2 muỗng cà phê. Mở bếp nấu cho hỗn hợp sôi và tan đường. Sau đó, cô sẽ thả một miếng rong biển vào trong để tạo mùi hương thơm cho nước mắm chay. Tắt bếp, mang xuống để nguội. Và sau cùng là mình sẽ lựa cái nước mắm này qua cái rây. Món ba chỉ chay để trong tủ lạnh đã nguội, cô mang ra và dùng dao rọc sát ở thành khuôn để gỡ ra cho dễ. Kế đó mình dùng cọ quét dầu màu điều lên trên mặt bánh mì để tạo màu cho lớp da của món ba chỉ chay. Cắt thành những lát dày khoảng 2,5cm hoặc là 3cm.
Cho dầu vào chảo. Khi dầu nóng thì mình sẽ thả những miếng ba chỉ chay vào, chiên vàng và trở đều vàng hai mặt. Mang ra để nguội ráo dầu. Còn về phần bánh hỏi, cô cuộn tròn và xếp xung quanh dĩa. Cắt ba chỉ chay thành từng miếng khoảng 2 cm, xách đều vào dĩa. Cho hành lá phi lên trên bánh hỏi, kèm thêm một ít củ hành phi là chúng ta đã hoàn tất món ba chỉ chay ăn kèm với bánh hỏi, rau sống chấm với nước mắm chay rồi các bạn. Món ba chỉ chay chiên giòn đã được làm xong. Mời các bạn cùng thưởng thức. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Bếp nhà cô Mỹ hẹn gặp lại các bạn trong video kế tiếp. Chào các bạn, bye bye.